Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em và các bạn. Cách luộc khoai lang không cần tới nước luôn. Khoai thì bở bung, nhìn hấp dẫn ghê chưa, thơm lừng luôn á. Việt Nguyễn bảo đảm luôn, mình luộc theo cái cách mới này, mình ăn một lần á là ghiền luôn. Nếu anh chị em mình thấy thích thì cùng mình vào bếp thực hiện cách làm nè. Với cái cách mà hôm nay mình chia sẻ luộc khoai lang á, thì cho dù là khoai mới hay là khoai củ gì á, thì nó cũng đều ngọt hết trơn hết. Để chọn được cái củ khoai lang ngon thì anh chị em mình sẽ chọn những cái củ mà nó đầy đặn như vậy nè. Hai cái phần đầu của nó tròn trịa thì nó sẽ rất là ngọt, không có bị xơ. Còn những cái củ này á, thì cái phần đầu của nó rất là nhiều xơ. Một lát nữa mình luộc xong, anh chị em mình kiểm tra xem Việt Nguyễn nói có đúng không nha. Hôm nay mình luộc khoai mà không có dùng tới nước, nên cái bước mình rửa khoai cộng với sơ chế á, nó rất là quan trọng. Nó sẽ quyết định là khi mình luộc khoai xong nó có ngon hay không á. Mình cho thêm tí xíu muối vào trong nước. Muối nó sẽ loại bỏ những cái tạp chất. Mấy cái bào khoai này trồng ở vùng đất đỏ hay sao á, mình mới cầm vô mình chà tí xíu à. Nước ở trong thau với cái tay nó đỏ lè luôn. Mình chà mạnh tay mà cái phần đất đỏ nó vẫn còn bám. Giờ mình lấy cái miếng cước xanh á, mình chà thêm tí nữa cho sạch luôn. Cái củ khoai nó sạch thì khi mình dùng nó cũng sẽ ngon hơn và cũng an toàn cho sức khỏe mình nữa. Giờ mình sẽ lấy cái củ khoai, mình sẽ cắt bỏ cái phần đầu và lẫn cả cái phần gốc ở bên dưới. Việt Nguyễn nghe nói cái độc tố trong củ khoai lang nó sẽ nằm ở cái phần đầu và cái phần gốc bên dưới. Thật hư thì cũng không biết đúng hay sai, nhưng mà đúng hay sai gì thì anh chị mình cũng cho Việt Nguyễn biết chứ nha. Sau khi mình cắt cái củ khoai lang, phần đầu và phần gốc, bây giờ mình chuẩn bị thêm một cái thau nước, mình cho thêm tí xíu muối vô. Giờ mình cho cái củ khoai lang vô ngâm. Trước tiên là cái phần mũ nó sẽ được đẩy ra hết bên ngoài. Khi mình dùng nó cũng sẽ ngon hơn. Trong cái quá trình mà củ khoai lang được nhổ lên thì trong cái củ khoai lang nó sẽ mất đi một cái lượng nước dự trữ. Khi mình cắt cái củ khoai lang mình ngâm ở trong nước như thế này, cái củ khoai lang nó sẽ được hấp thụ thêm một cái lượng nước mới. Việc mình luộc khoai mà mình không cần tới nước á, thì mình sẽ mình ngâm cái phần khoai này khoảng 15 phút. Nếu mình không ngâm cái củ khoai trong nước á, thì khi sau mình luộc xong cái củ khoai nó sẽ khô. Còn mình ngâm ở trong nước này, cái củ khoai nó rất là ngon. Mình luộc khoai không cần nước á, thì mình phải dùng một cái nồi hay cái chảo hoặc là cái quánh mà nó phải hơi dày tí mới được nha. Mình đừng có sử dụng cái chảo nhôm nó sẽ bị cháy. Cách thứ nhất á, thì mình sẽ dùng một cái màng nhôm thực phẩm. Nếu anh chị em mình ở nước ngoài mà không có lá chuối á, thì mình sẽ dùng một cái màng nhôm như thế này. Giờ mình sẽ xếp gọn lại, mình đặt vào cái đá chảo cho nó vừa là được. Còn nếu như ở gia đình mình có cái lá chuối á, thì mình sẽ lót ở bên dưới. Cái lá chuối mình lót ở bên dưới như vậy, khi sau cái củ khoai nó sẽ rất là thơm, nó thơm cái mùi lá chuối. Mà cách tốt nhất á, là mình nên sử dụng cái lá chuối thì cái củ khoai nó sẽ rất là ngon. Bước tiếp theo, để tăng thêm cái hương vị cái củ khoai lang cho nó thơm thì mình sẽ dùng thêm một ít lá dứa. Luộc khoai lang mình kết hợp thêm cái lá chuối với cái lá dứa đó, khi sau cái củ khoai lang nó rất là thơm. Anh chị mình mà dùng á, mình dùng một lần là mình ghiền luôn á. Giờ mình xếp mấy cái bào khoai lang này vô, cho mấy bả ngay hàng thẳng lối, rồi mình chỉ việc đi nấu chín thôi. Để tăng thêm cái độ đậm đà cho củ khoai khi mình luộc xong, mình cho thêm tí xíu muối hạt vô, mình rắc ở chính giữa như vậy nè. Luộc khoai lang mình cho tí xíu muối vô, cái củ khoai nó rất là đậm đà. Để cái muối á, nó sẽ được bốc hơi và nó sẽ loang tỏa hết trên cái củ khoai. Giờ mình sẽ đậy nắp lại và mình sẽ để lửa dưới trung bình. Mình sẽ nấu cái phần khoai này khoảng 30 phút. Anh chị em mình nhớ là cái nắp nồi nó phải kín. Khi nó kín thì mình luộc 30 phút nó mới chín.
Mình luộc được 5 phút rồi. Anh chị em mình có nghe tiếng lợp đợp không? Nước nó bốc hơi, nó nhiễu xuống. Để cho nó được kín hơi hơn á, thì ở bên trên mình phủ thêm miếng lá chuối nữa. Mình phủ lên vậy, nó chắc ăn là nó rất là kín luôn. Mình nấu khoảng 30 phút là khoai nó sẽ chín. Sẵn đây cho Việt Nguyễn khoe tí xíu luôn nha. Cái này nó không có liên quan gì tới hết á. Mấy cái chậu bông mà Việt Nguyễn mua hôm 20 tháng Chạp á, tới nay là 40 ngày rồi, mà bông nó ra liên tục luôn. Cái đợt bông này á là bông đợt 2 nè. Anh chị em mình thấy cái bông đợt 2 mà nó còn nhiều hơn cái bông đợt đầu luôn. Mình có một cái tuyệt chiêu mà khi mình chăm sóc bông á, bông nó nở liên tục luôn. Nếu anh chị em mình thích á, thì Việt Nguyễn sẽ để cái đường link ở bên dưới video. Mình có thể vào tham khảo cách chăm sóc hoa nè, để cho hoa lâu tàn mà nó nở liên tục luôn. Cô chú anh chị em mình thấy mấy cái chậu bông vạn thọ ở đây, nhìn thấy mê không nè? Khoe mấy cái chậu bông xong rồi, giờ quay lại cái nồi khoai. Cái nồi khoai mình nấu được 30 phút rồi. Để giờ mình kiểm tra coi nó chín chưa. Mở nắp ra, rồi dỡ thêm cái tờ lá chuối ra nữa. Cái nồi khoai á, nó quá chừng là thơm luôn. Mình lấy chiếc đũa mình xiên cái củ khoai. Mình xiên qua, mình thấy nó nhẹ tay là khoai đã chín rồi. Mình chưa biết là cái củ khoai có ngọt hay không, chứ còn luộc theo cái cách này á, là cái củ khoai nó quá chừng là thơm. Nó thơm là nhờ cái lá chuối với cái lá dứa. Nó sẽ kích thích cái vị giác của mình, rất là muốn ăn. Lá dứa với lá chuối á, thì giòn rụm luôn. Mà cái phần chảo bên dưới á, nó không bị cháy nha. Để giờ mình sẽ lấy cái củ khoai mà lúc đầu mình nói cái phần đầu nó xơ á. Anh chị mình có thể thấy cái phần đầu là xơ nhiều lắm. Nên khi mình đi mua khoai lang, mình tránh không có chọn những cái củ khoai mà cái đầu nó nhọn hoắt, nó bị xơ không à. Nó chỉ được cái phần bên dưới là nó ngon, nó không bị xơ thôi. Để bây giờ mình sẽ bẻ thêm một củ nữa. Cái củ tròn nè. Nhìn ngon ghê chưa? Việt Nguyễn mời anh chị mình cùng dùng cái món khoai lang với Việt Nguyễn nghe. Để mình ăn thử trước coi nó có ngọt không. Ngọt mà thơm nữa chứ. Ngon quá chừng luôn. Bảo đảm là khi anh chị mình nấu khoai kiểu này á, mình ăn một lần là mình ăn ghiền luôn á. Video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách luộc khoai lang không cần dùng tới nước mà khoai bở bung rất là ngon luôn. Đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.